Ta là thám tử, cũng là một kẻ điên, bị giam trong bệnh viện tâm thần tối tăm đó suốt 3 năm trời. Thu Thiên mau ra đây. Này tránh ra một chút. Cảnh sát làm việc, tất cả lùi lại. Vất vả rồi, mập. Thưa anh, tôi tên là Nhậm Húc, là một cảnh sát. Anh đã bị bao vây rồi. Bỏ dao xuống, chống cự thì còn ít ngồi tù vài năm. Anh không phải chú cảnh sát. Chú cảnh sát đều mặc cảnh phục. Tôi phải bảo vệ anh ấy. Mê mơ. Không phải cảnh sát nào cũng mặc cảnh phục. Tôi vào đây, không mang theo vũ khí. Đây là thẻ công tác của tôi, anh xem đi. Ha ha, lâu rồi không gặp. Đội trưởng Trần, anh đừng nhúc nhích. Anh bị bắt rồi. Bị tình nghi liên quan đến một vụ giết người. Theo chúng tôi về. Đội trưởng, tên ăn không ngồi rồi này, tôi đưa đi chứ. Nhóc con, đi thôi, nói cái gì thế? Người đã chót rồi. Trong tay anh còn cầm hung khí. Bao nhiêu con mắt đang nhìn chằm chằm. Tôi khuyên anh nên thành thật khai báo. Ha ha, vậy sao? Thời gian sắp tới rồi. Thời gian gì? Tôi nói cho anh biết. Đừng có câu giờ. Con người quen phối hợp lâu dài thì hiệu suất vẫn cao như trước. Lâu rồi không gặp Lục Thần. Cũng 3 năm rồi nhỉ. Không ngờ lần gặp đầu tiên lại là bắt gặp cậu ở hiện trường án mạng. Sao bệnh tâm thần chưa khỏi đã ra ngoài rồi? Đội trưởng, nhân chứng vật chứng đều đầy đủ. Thủ tục lập án và khép án có thể làm chung luôn. Ha ha, tôi nói tôi đang bảo vệ hiện trường, anh tin không? Khi tôi xuất hiện, cô gái đó đã ngã trong vũng máu rồi. Ngực cô ấy bị đâm mấy nhát, sâu đến tận xương, quần áo toàn thân đã bị máu tươi nhuộm đỏ. Do trước khi chót tá vùng vấy dữ dội, nên quần áo có phần sụp sạch, chiếc váy ngắn xác người bị vén lên tới bụng dưới. Điều khiến người ta phẫn nộ nhất là cô ấy không chỉ bị rớt, quần lót cũng bị kéo xuống tới mắt cá chân. Rõ ràng đây là một vụ án hình sự. Cho nên tôi mới ở lại bảo vệ hiện trường. Hơn nữa, hung thủ lúc đó đang ở trong đám đông tại hiện trường. Dựa vào sự hiểu biết của tôi về anh, tuy lời anh nói rất đáng tin, nhưng anh vẫn là nghi phạm số 1 của vụ án này. Hay là nghĩ cách tự rửa tội cho mình đi. Đội trưởng, thế này không được. Hắn ta là hung thủ mà. Tôi tin không bao lâu nữa các anh sẽ nhận được vụ giết người thứ hai. Đây là một vụ án giết người hàng loạt. Đội trưởng Nhậm lại tiếp nhận thêm một vụ án mạng. Báo cáo tình hình đi. Người bị hại là một nữ nhân viên văn phòng vừa tốt nghiệp. Hàng xóm của hiện trường nói khoảng 4 giờ sáng, ông ta phát hiện cửa nhà cô gái mở toang, sau đó nhìn thấy nạn nhân chót trong vũng máu. Hiện trường có phát hiện gì không? Trên cổ nạn nhân phát hiện một lỗ kim. Trước khi chót hẳn là đã bị tiêm thuốc an thật, nên không có dấu vết phản kháng. Vậy thì hợp lý rồi. Còn điểm bất thường nào khác không? Còn có điều là nạn nhân không mặc áo lót. Hy vọng chỉ là trùng hợp thôi. Hesi, mới 21 tuổi, thật đáng tiếc. Được rồi đội trưởng Nhậm, chúng tôi đưa thi thể về trước. Báo cáo giám định của 2 thi thể tôi sẽ nhanh chóng ra cho anh được. Đội trưởng Nhậm, thế nào rồi? Chúng tôi đã xem xong camera hiện trường vụ án đầu tiên. Người này trông có vẻ quen. Toàn bộ camera trên phố quán bar. Hơn nữa vào lúc 2 giờ 06 phút rạng sáng, hắn thực sự đã xuất hiện gần hiện trường án mạng. Mốc thời gian này trùng khớp với thời gian tử vong pháp y suy đoán. Vất vả rồi, xem tiếp camera gần vụ án thứ hai đi. Pháp y suy đoán thời gian tử vong của Lý Ngạn trong khoảng từ 3 giờ rưỡi đến 4 giờ rưỡi sáng. Vào thời điểm đó, Lục Thần đang ở trong cục cảnh sát. Vậy thì hung thủ hẳn là người khác. Đội trưởng, cho dù người thứ hai không phải do Lục Thần, vụ án mạng đầu tiên thì nghi vấn của hắn vẫn không thể rửa sạch. Theo anh xem, đây là đoạn ghi hình gần khu nhà dân nơi nạn nhân thứ hai sinh sống. Quay được đó. Đi thôi, xem Lục Thần nói thế nào. Xem ra nghi ngờ đối với tôi sắp được rửa sạch rồi. Đợi đã. Mọi người được nói trước, tôi đoán nạn nhân là nữ rồi. Độ tuổi khoảng 25. Ngoại hình trung bình khá trở lên. Nguyên nhân tử vong là một nhát đâm trúng tim. Hơn nữa hung khí không có tại hiện trường. Quả nhiên là một quái vật. Ha ha, để tôi giới thiệu lại một chút. Hắn từng là nhà tâm lý học và dược lý học nổi tiếng. Thiên tài có tiếng trong giới. Còn bây giờ thì sao? Là một bệnh nhân tâm thần phân liệt chưa được chữa khỏi. Nói chính xác thì là đa nhân cách. Tôi giới thiệu không sai chứ. Lục Thần, có một điểm tôi phải đính chính. Chưa chữa khỏi nhưng không làm hại người. Hừ, nói đi. Vừa ra ngoài ngày đầu tiên đã dính tới án mạng. Đêm hôm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Ha ha, ở trong đó suốt 3 năm. Khó khăn lắm mới được ra ngoài. Đương nhiên phải trải nghiệm nơi phồn hoa nhất rồi. Đêm đó tôi lang thang vô định. Đột nhiên nghe thấy tiếng chai rượu rơi xuống đất.
Sự tò mò là bản năng bẩm sinh của con người khi khám phá thế giới. Thế là tôi lần theo âm thanh và thấy hung thủ cầm dao, rồi từng nhát một đâm vào người phụ nữ đang nằm dưới đất. Ban đầu hung thủ còn định giết tôi để diệt khẩu, nhưng sau khi nghe nói tôi đã báo cảnh sát, hắn ta lại định cởi quần lót của nạn nhân. Nếu không phải xung quanh ngày càng ồn ào, tôi đoán hắn sẽ không chỉ kéo quần lót của cô gái xuống một nửa rồi hoảng hốt bỏ chạy đâu. Nạn nhân thứ hai, tôi đoán quần lót của cô ấy đã biến mất rồi nhỉ? Anh đoán không sai, nhưng hắn làm vậy rốt cuộc có ý nghĩa gì? Chiến lợi phẩm. Hừ, được, tạm thời vậy đi, bao giờ tôi có thể đi? Không có chứng cứ xác thực. Theo lý các anh chỉ có thể giữ tôi 24 giờ. Cứ chờ đi. Không được, Lục Thần dù sao cũng là bệnh nhân tâm thần. Để hắn tham gia vụ án là sự thiếu tôn trọng đối với hệ thống cảnh vụ. Lục Thần chỉ tiếp xúc với hung thủ vài phút đã có thể dự đoán chính xác kế hoạch bước tiếp theo của hung thủ. Nhìn khắp toàn hệ thống, ngài thấy ai có bản lĩnh này? Cho nên tôi cho rằng, trong khi chưa có chứng cứ chỉ ra Lục Thần chính là hung thủ, để hắn tham gia vụ án sẽ phá án nhanh hơn. Huống chi có tôi giám sát, nếu hắn thật sự giết người, cũng tiện cho tôi bắt của tang. Được thôi, nếu ngay cả Nhậm Húc cũng không ngại để Lục Thần ở trong tổ của mình, thì các anh cũng không cần lo cho hắn nữa. Quyết định vậy đi. Lục Thần, chào mừng cậu gia nhập đội 2 của chúng tôi. Cho cậu 1 tiếng để xem xong. 1 tiếng sau chúng ta xuất phát. Rõ, đội trưởng Nhậm. Xin lỗi một cách yếu ớt của tôi, đó là một tai nạn. Rất nhiều bạn bè đã tới. Đúng lại, tôi là cảnh sát. Anh có quen biết nạn nhân không? Có, cô ấy tên là Tư Tư, là đồng hương cùng làng với tôi. Làm nghề này của chúng tôi, sớm muộn gì cũng sẽ có ngày này thôi. Được rồi, anh có biết trong 1 tháng gần đây, cô ấy qua lại thân thiết với ai không? Không biết, chúng tôi lâu rồi không gặp. Anh về trước đi, ngày mai tới cục làm bản tường trình. Anh Lô đội trưởng Nhậm, kết quả đơn giản đã có rồi. 2 nạn nhân trước khi chết đều không bị xâm hại tình dục. Mục đích của hung thủ chẳng lẽ chỉ là để lấy quần lót của nạn nhân? Không, tôi đoán hắn đơn thuần là bất lực. Thôi được, đợi tôi về rồi nói sao. Lục Thần, anh nói nạn nhân đầu tiên là một kỹ nữ xa ngạ, nạn nhân thứ hai là một nhân viên văn phòng. Vậy nghề nghiệp nào có thể đồng thời tiếp xúc với 2 kiểu người này? Có lẽ là tài xế taxi hoặc tài xế xe công nghệ. Đúng, tài xế. Tôi đi cục tỉnh một chuyến, anh tự bắt xe về cục cảnh sát trước đi. Vẫn hấp tấp như trước kia. Này, taxi, bám theo chiếc xe phía trước. Lục Thần vẫn chưa về sao? Vẫn chưa, đội trưởng, lạ thật. Tiểu Lâm, mau kiểm tra pi điện thoại của Lục Thần. Tin được thì gửi ngay cho tôi. Mập, mau đi lính súng theo tôi. Nói đi, tại sao anh giết người? Ha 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 ha, tại sao? Anh nghĩ tôi muốn làm vậy sao? Đều là bọn họ ép tôi. Anh có nghĩa vụ chuyển đồ súng cho tôi, hiểu chưa? Mắt trợn to như vậy làm gì? Anh nghĩ tôi sợ anh à? Giỏi thì giết tôi đi. Vị trí tôi đặt là ở nhà, hiểu chưa? Mau giao súng dưới lầu cho tôi, nghe rõ chưa? Tin hay không tôi khiếu nại anh, ha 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 ha. Tôi sống đã đủ khổ rồi, sao bọn họ vẫn không chịu buông tha tôi? Cảnh sát, tất cả đứng yên. Các anh vẫn chậm chạp như mọi khi. Được rồi, phần còn lại giao cho các anh. Tôi về nhà trước đây. Nếu giữa người với người đều biết tôn trọng lẫn nhau, có lẽ đã không xảy ra nhiều bi kịch như vậy. Anh Lô, pháp y phải không? Chúng tôi phát hiện một bộ hài cốt trắng, 2 tay cách trước ngực khoảng 50 cm, cho thấy nạn nhân có khả năng bị chôn sống. Nếu đã chết trước khi chôn thì sẽ không có hành sáu tự cứu như vậy. Ông Thiệu, phiền ông giải thích một chút. Là thế này, đội trưởng Nhậm, hài cốt được đào thấy khi mở rộng khu vườn. Cũng thật là may mắn, nếu không đến lúc tối chết rồi còn không biết nhà họ Thiệu lại bị chôn người. Ý của Tổng Giám đốc Thiệu là bộ hài cốt này không liên quan tới nhà họ Thiệu. Hài cốt được phát hiện trong khuôn viên nhà họ Thiệu. Ông là chủ biệt thự lại nói không biết. Quả thật khó mà khiến người ta tin được. Vậy thì xin đội trưởng Nhậm nhất định phải trả lại sự trong sạch cho tôi. Đội trưởng Nhậm, trên hộp sọ nạn nhân có một cây đinh, ước chừng dài khoảng 10 phân. Xét như vậy thì cho dù không bị chôn sống, khả năng cao cũng không sống được bao lâu. Căn cứ vào môi trường hiện trường và việc hài cốt không có dấu vết oxy hóa, suy đoán thời gian tử vong khoảng 12 đến 16 năm, độ tuổi vào khoảng 30 đến 35, đã có thể xuất hiện trong vườn nhà họ Thiệu. Vậy người này là người thân của Tổng Giám đốc Thiệu, hoặc là nhân viên của tập đoàn họ Thiệu? Đội trưởng Nhậm, theo tôi được biết, trong số người thân và nhân viên của tôi, không có ai mất tích cả. Chủ tịch, tôi cảm thấy người đó rất giống cha tôi. Hoa văn trên bộ quần áo mục nát kia
giống như món quà tôi tặng cha lúc 12 tuổi. Nếu tính đến bây giờ, tôi và ông ấy đã 15 năm không gặp nhau. Cha cậu mất tích sao? Tôi không chắc, vì mỗi tháng vẫn có tiền chuyển vào. Nhưng suốt 13 năm qua, tôi chưa từng nghe giọng ông ấy, càng chưa từng gặp mặt. Lâm Vũ, tôi nghe nói cha cậu đi công tác rồi mà. Cậu đừng vội, tôi gọi cho phòng nghiên cứu xác nhận ngay. Giúp cậu kiểm tra. Không xong rồi, chủ tịch. Vương Chấn của phòng nghiên cứu định nhảy lầu 44. Tiểu Lâm, cậu đưa họ về trước để lấy lời khai. Trần Mập, đi thôi. Thi thể của bác sĩ đã được phát hiện, cho nên anh có thể đi rồi. Chuyện cũ. Cậu còn do dự gì nữa? Mau nhảy xuống đi. Lục Thần, cậu sao vậy? Tôi sợ. Lục Thần, cậu không sao chứ? Chú ơi, cháu tên là Lục Lục. Đại ca, sao Lục Thần lại đột nhiên đổi nhân cách rồi? Mập, anh mau dẫn cậu ta đi đi. Tôi không muốn quay về, ở đó toàn là kẻ điên, chẳng vui chút nào cả. Đây là hiện trường án mạng, không phải bệnh viện tâm thần. Đầu óc có vấn đề thì vào bệnh viện mà ở. Đầu óc tôi rất bình thường. Chú đó không phải tự nguyện nhảy xuống. Sao cậu biết? Chính chú ấy nói với tôi mà. Chú ấy còn nói có người khác uy hiếp ép chú ấy nhảy lầu, cho nên chú ấy buộc phải chốt. Cậu đừng có nói bậy. Ban ngày ban mặt làm gì có người khác. Vậy chú ấy có nói là ai uy hiếp không? Không, nhưng trong điện thoại chú ấy còn có một bản di thư. Mập. Đội trưởng, Lâm Sinh là do tôi rớt. Hắn uy hiếp tôi, đòi tung chuyện tôi sửa đổi dữ liệu thí nghiệm ra ngoài. Lúc hai chúng tôi cãi nhau tôi hoảng loạn nhặt đạn. Tôi nhặt được một cây đinh, đóng thẳng vào đầu hắn. Do sự việc đã bại lộ, thà bị các anh bắt, không bằng tôi tự chốt. Mập, cậu lập tức đi điều tra. Trước khi nhảy lầu Vương Trí đã liên lạc với những ai? Chắc chắn là không tra ra đâu. Đã nói là bị uy hiếp rồi mà. Ai ngu đến mức còn để lại chứng cứ chứ? Manh mối các anh cần tìm chắc chắn ở tập đoàn Thiệu Thị. Trong lúc điều tra vụ án hài cốt trắng, nghi phạm Vương Trí đã nhảy lầu 44. Tôi vì quá hoảng sợ, nhân cách phân liệt thành một bé gái. Còn Vương Trí trong bản ghi âm thừa nhận chính mình là hung thủ rớt Lâm Sinh. Nhưng tôi biết sự việc không hề đơn giản, vì vậy chúng tôi quyết định đến tập đoàn Thiệu Thị, tìm ra bàn tay đen ẩn sau hậu trường. Cảnh sát làm việc tìm người phụ trách. Chị à, chị là người phụ trách sao không lên tiếng? Vừa nãy quá tập trung, nhận diện đúng rồi. Mời qua đây, sáng nay Vương Trí có gì bất thường không? Hôm nay anh ấy hoàn toàn bình thường, vừa đến là thay đồ chuẩn bị ghi chép. Nói dối, lúc nhảy lầu anh ta mặc thường phục của mình, hoàn toàn chưa vào phòng thí nghiệm. Có thể là tôi nhớ nhầm. Khi đó chúng tôi đang ăn sáng, anh ấy nhận một cuộc điện thoại. Nói dối, bộ phận nghiên cứu quy định không được mang đồ ăn vào. Trước khi chat Vương Trí nhận 2 cuộc gọi, trong đó có một cuộc là do cô gọi. Đúng không? Không phải tôi, anh ta chốt rồi. Nghiên cứu phải làm lại từ đầu. Chúng tôi là người không muốn anh ta gặp chuyện nhất. Viên Lị, cô ấy không biết gì cả. Tôi là trưởng bộ phận nghiên cứu Tiêu Duệ. Có việc gì các anh có thể hỏi tôi. Chẳng lẽ là anh ép Vương Trí nhảy lầu? Cơm có thể ăn bừa, nhưng lời thì không thể nói bừa. Nhưng trước khi nhảy lầu Vương Trí đã nhận điện thoại của anh. Tôi đúng là có gọi. Giao việc không phạm pháp chứ. Chọc anh thôi, nhưng xem ra anh thật sự đã gọi. Cảnh sát làm việc cũng phải nói đến chứng cứ đúng không? Anh bị tình nghi liên quan đến vụ xúi giục rớt người. Mời phối hợp với đồn cảnh sát điều tra. Hôm nay nếu bị các anh dẫn đi, vợ con già trẻ nhà tôi em là đều bị liên lụy. Vậy anh hãy thành thật khai báo đi. 15 năm trước Vương Trí lấy được một công thức thuốc tâm thần. Nếu thành công, Thiệu Thị sẽ đứng đầu quốc tế. Sáng nay tôi thúc giục anh ta quay lại. Hơn nữa nghiên cứu đã đến bước cuối cùng. Sao tôi có thể bảo anh ta chốt chứ? Công thức là để chữa khỏi cho chính anh ta mà. Các anh đã kiểm chứng chưa? 15 năm trước có một người tên Lâm Sinh cũng ở đây đúng không? Thưa ông Tiêu Duệ, hiện tại anh chính thức bị tình nghi trộm cắp quyền sở hữu trí tuệ và nhiều vụ án liên quan. Mời lập tức theo chúng tôi về đồn cảnh sát để điều tra sớm. Sao vòng tới vòng lui lại quay về điểm ban đầu, mất công vô ích cả một chuyến. Cho cậu xem này. Đây là lời khai ban đầu của Tiêu Duệ và bản sao công thức đó. Đây là memo. Anh ta quay lại rồi. Lộ à, Lục Thần. Công thức này thuộc về Nguyễn Bản Lị. Phu nhân Nguyễn Bản Lị. Sao anh biết? Bà ấy là mẹ tôi.
Trước khi qua đời, Nguyễn Mạn Lị đã dẫn dắt cả nhóm hoàn thiện công thức chuẩn bị xuất bản. Sau khi bà ấy qua đời, công thức này liền biến mất. Vụ tai nạn xe ngày 16 tháng 7 năm đó là do anh sắp. Không phải tôi không giết người. Vậy tại sao công thức lại ở trong tay anh? Vì sao Lâm Thịnh lại bị chôn ở nhà họ Thì? Vì sao Vương Chí lại đúng lúc này nhảy lầu? Những gì anh cần nói tôi đều đã. Vậy nên vụ tai nạn của Nguyễn Mạn Lị là do anh và Lâm Thắng sắp. Sau khi lấy được công thức, anh lại sai khiến Vương Chí trừ khử Lâm Thắng. Cuối cùng còn ép Vương Chí ngụy tạo 44 đúng không? Không phải tôi, vụ tai nạn tôi không biết gì cả. Cái chết của Lâm Thắng và Vương Chí cũng không liên quan đến tôi. Tôi chỉ muốn lấy công thức theo yêu cầu cấp trên. Là do người ở trên sắp xếp. Cấp trên là ai nói đi, tôi không biết. Tiêu Duệ, nếu anh nghĩ giả ngu là có thể trốn tránh trách nhiệm thì đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Công thức của thật thuộc về giáo sư Nguyễn Mạn Lị. Nhưng cái chết của bà ấy thực sự không liên quan đến chúng tôi. Nếu Nguyễn Mạn Lị có vấn đề gì, chúng ta có thể bàn bạc đàng hoàng. Không cần, tôi cũng mệt rồi. Cứ như vậy, Nguyễn Mạc Lệ rời khỏi tập đoàn Thiệu Thị. Sau đó bà tự mình nghiên cứu ra một loại thuốc chống rối loạn phân liệt gần như không có tác dụng phụ. Nếu loại thuốc này được công bố ra đời, sẽ gây chấn động cấp sử thi trên phản xáo quốc tế. Khi đó các công ty dược lớn, bao gồm cả tập đoàn Thiệu Thị đều tiếp xúc với bà, nhưng đều bị bà thẳng thừng từ chối. Sau đó lại nghe nói bà qua đời vì tai nạn xe. Nhân cơ hội này, tôi đã tìm đến một người trong đội ngũ của Nguyễn Mạn Lị tên là Linh Thanh, đưa cho anh ta 800.000 và hứa rằng chỉ cần lấy được công thức, sẽ giao cho anh ta vị trí phụ trách nghiên cứu loại thuốc này. Vậy anh ta chốt thế nào? Chúng tôi chỉ là mua công thức mà thôi. Còn việc anh ta chốt thế nào thì tôi thật sự không biết. Vậy còn Vương Chí là người duy nhất của Thiệu Thị hiểu công thức này. Anh ta chốt rồi, 15 năm nghiên cứu coi như tiêu ta. Anh nghĩ chúng tôi sẽ rớt anh ta sao? Tiêu Duệ, đây là biên bản thẩm vấn của anh. Nếu không có vấn đề gì thì ký tên đi. Tiêu Duệ đã nói hết những gì anh ta biết. Cái chết của hai người kia của thật không liên quan đến anh ta. Tôi đi gặp vợ của Vương Chí. Đội trưởng Nhậm, anh đi gặp chủ tịch Thiệu đi. Được, vậy anh chú ý an toàn. Thế nào, xác nhận rồi chứ? Vụ án có tiến triển không? Chủ tịch Thiệu, việc Tiêu Duệ bị bắt ông biết rồi chứ? Bao giờ vụ án mới kết thúc? Vì sao thi thể Lâm Thịnh lại bị chôn ở biệt thự nhà họ Thì? Ông thật sự hoàn toàn không biết sao? Xin lỗi, tôi thật sự không biết. Vậy việc Tiêu Duệ mua công thức là do ông cho phép đúng không? Sau khi Nguyễn Mạn Lị qua đời, tôi liền bảo Tiêu Duệ tiếp xúc với người trong nhóm của bà ấy. Nhưng tôi chỉ là một thương nhân, giết người không mang lại lợi ích gì cho tôi cả. Nếu đã vậy, mời ông theo chúng tôi về đội cảnh sát làm biên bản. Không ổn rồi, đội trưởng Nhậm, Lục Thần xảy ra chuyện rồi. Lục Thần từ chối gặp vợ của Vương Chí. Hồ đồ, vừa rồi tôi phát hiện tín hiệu định vị của cậu ấy biến. Lập tức kiểm tra camera quanh nhà Vương Chí. Tôi sẽ quay về ngay. Tính nhanh thế sao? Không hổ là con trai của thầy Nguyễn. Cô là vợ của Lâm Thịnh, Vương Phương Phi. Đúng vậy, là tôi. Cô đánh ngất tôi rồi đưa tôi đến đây là muốn làm gì? Anh không còn thấy quen thuộc chút nào sao? Đây chính là phòng thí nghiệm năm xưa của thầy Nguyễn. Vậy nói như thế Lâm Thánh là do cô rớt. Ha ha ha, tên hèn nhát đó vừa tham tiền vừa nhát gan. Hắn không xứng chạm vào tâm huyết của thầy Nguyễn. Năm đó tôi chỉ là một trợ lý nhỏ bé không ai chú ý trong nhóm của thầy Nguyễn. Sau này vì sinh con nên bất đắc dĩ rời khỏi nhóm. Thầy Nguyễn tuy đã chót, nhưng lý tưởng của thầy ấy tôi nhất định phải giúp ông ấy hoàn thành. Vậy tức là ban đầu chính cô xúi giục Lâm Thịnh bán công thức cho Thiệu Thị, muốn mượn gà đẻ trứng. Sau đó hắn hối hận muốn lấy lại công thức, cô liền rớt hắn. Hôm đó tập đoàn Thiệu Thị tổ chức tiệc mừng công tại biệt. Hai chúng tôi đã xảy ra tranh cãi. Trong lúc xô đẩy lẫn nhau, Lâm Thịnh bị ngã xuống. Tôi liền tiện tay nhặt lấy khẩu súng bắn đinh đặt trên sàn phòng đang sửa chữa, bắn hắn một phát. Lúc đó hắn chưa chót, anh biết không? Nhưng hắn rất đau. Đau đến mức không đứng dậy nổi, đau đến mức ngất đi. Nhân lúc khách khứa đã giải tán, tôi lén đẩy hắn xuống hố chuẩn bị trồng hoa rồi chôn đi. Thế còn Vương Chí thì sao? Đôi bên cùng có lợi, chỉ là mỗi người lấy thứ mình cần thôi. Hắn nhận 2 khoản tiền, sao lại không chịu? Vậy nên cô liền để hắn làm kẻ thế tội. Cô còn chút nhân tính nào không? Tất cả cũng chỉ để thực hiện mục tiêu vĩ đại mà thôi. Giờ thì thiên tài từ đồng diệu lý như anh đã đến rồi. Chướng ngại cuối cùng của công thức cũng không còn nữa. Chỉ dựa vào một mình cô thì không thể làm được tất cả chuyện này. Kẻ đứng sau cung cấp tiền bạc cho cô, thiết bị, thậm chí còn giúp cô xóa sạch dấu vết là ai? Lục Thần, anh càng khiến tôi hứng thú hơn. Ha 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 ha.